hình ảnh một chiến sĩ nhí ngoan xin yêu tại Điện Biên vào sáng nay. Được biết chú bé đã đứng chào điều lệnh khi tất cả các khối diễu binh đi ngang qua. Em tuy bé nhỏ nhưng tình yêu nước thì lớn lao. Chú bé sau này sẽ trở thành một chiến sĩ giỏi. Oh,